Huấn luyện viên Park Hang-seo nhận tin vui trước trận đấu Việt Nam với Thái Lan. Chuẩn bị cho trận đấu này, chiều nay 28 tháng 8, đội tuyển Việt Nam đã có buổi tập tại Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ VFF Hà Nội. Trong chiều nay, huấn luyện viên Park Hang-seo chủ yếu cho các cầu thủ tập hồi phục, điều chỉnh các chi tiết trong xử lý bóng và chiến thuật. Tin vui với ông Park khi chấn thương của tiền vệ Trọng Hoàng và hậu vệ Đoàn Văn Hậu có dấu hiệu tiến triển tốt. Đây là hai nhân tố quan trọng trong sơ đồ chiến thuật của ông Park Hang-seo. Cả Trọng Hoàng và Văn Hậu đều thường xuyên đá chính ở những trận đấu quan trọng của đội tuyển Việt Nam trong 2 năm qua. Trao đổi với báo Tiền Phong, Tổng thư ký Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF ông Lê Hoài Anh cho biết, chấn thương của Trọng Hoàng và Văn Hậu tiến triển rất tốt. Tuy nhiên, khả năng cả hai có thể thi đấu được hay không hiện chưa thể xác định. Ban huấn luyện đội tuyển Việt Nam và các bác sĩ đã theo dõi thêm. Quyết định cuối cùng sẽ do huấn luyện viên Park Hang-seo, ông Lê Hoài Anh cho biết. Cũng trong chiều ngày hôm nay, trả lời báo chí, trung vệ Quế Ngọc Hải cho biết anh và các đồng đội rất tự tin trước cuộc đối đầu với Thái Lan. Theo Quế Ngọc Hải, toàn đội rất tự tin. Điều quan trọng nhất là chúng tôi phải giữ tinh thần đoàn kết và khát khao chiến thắng. Đội tuyển Việt Nam đã trải qua nhiều trận đấu cấp châu lục nên áp lực sẽ không ảnh hưởng tới chúng tôi, Quế Ngọc Hải cho biết. Theo Ngọc Hải, ngoại trừ việc Đình Trọng vắng mặt vì chấn thương, hàng phòng ngự đội tuyển Việt Nam ở đợt tập trung lần này có anh và Duy Mạnh của câu lạc bộ Hà Nội, Bùi Tiến Dũng của Viettel đã thi đấu với nhau nhiều. Các cầu thủ khác như Lâm Anh Quang của Nam Định hay Hữu Tuấn của Thành phố Hồ Chí Minh đều có khát khao lớn, phong độ tốt ở V-League. Mặc dù đánh giá cao Chanathip Songkrasin, ngôi sao sáng nhất bên phía đội tuyển Thái Lan, Ngọc Hải khẳng định đội tuyển Việt Nam sẽ để mắt tới các nhân tố khác của đội tuyển Thái Lan. Trong khi đó, việc Văn Quyết không được huấn luyện viên Park Hang-seo triệu tập lên đội tuyển Việt Nam dù có phong độ cao là một câu chuyện nằm trong tính toán của huấn luyện viên Park. Và theo một tiết lộ thì huấn luyện viên Park Hang-seo đã nói chuyện riêng với Văn Quyết nhưng Văn Quyết chưa thay đổi. Câu chuyện huấn luyện viên Park Hang-seo không gọi Văn Quyết lên đội tuyển Việt Nam vốn dĩ là rất bình thường. Nhưng VFF đã bất ngờ tiết lộ một tình tiết khá thú vị. Điều này có lẽ đủ để lý giải cho những ý kiến đang muốn Văn Quyết được bổ sung lên đội tuyển Việt Nam. Cụ thể, VFF đã tiết lộ rằng huấn luyện viên Park Hang-seo đã từng gặp riêng Văn Quyết để góp ý về cách chơi. Nhà cầm quân người Hàn Quốc muốn đội trưởng câu lạc bộ Hà Nội bớt cầm bóng theo kiểu 2-3 nhịp, thay vào đó nên chơi bóng một nhịp. Tuy nhiên, Văn Quyết đã không thay đổi như ông Park Hang-seo kỳ vọng. Đó cũng là nguyên nhân khiến cho ông Park không điền tên Văn Quyết lên đội tuyển Việt Nam để chuẩn bị cho trận đấu với Thái Lan ở vòng loại World Cup. Cân nhắc, huấn luyện viên Park Hang-seo rất hiểu Văn Quyết vì dự khán nhiều trận của câu lạc bộ Hà Nội ở V-League 2019. Văn Quyết cũng từng được ông Park trao băng đội trưởng U23 Việt Nam ở ASEAN 18 và AFF Cup 2018, sau đó là giao cho Quế Ngọc Hải. Hai vấn đề nêu trên để thấy rằng câu chuyện Văn Quyết không có suất lên tuyển Việt Nam thì ông Park Hang-seo đã tính toán rất kỹ, vì đội trưởng câu lạc bộ Hà Nội không thay đổi cách chơi để phù hợp với chiến thuật trên đội tuyển Việt Nam nên anh không có cơ hội lên tuyển. Do vậy, câu chuyện Văn Quyết cần được nhìn nhận ở góc độ chuyên môn của huấn luyện viên Park Hang-seo. Thay vì cứ lấy lý do ghi bàn nhiều cho câu lạc bộ thì nên có suất lên đội tuyển Việt Nam. Điều ấy không hoàn toàn hợp lý vì một cầu thủ không phù hợp lối chơi thì không thể được gọi lên để dự bị. Chính huấn luyện viên Park Hang-seo nói với báo chí vào ngày hôm qua về chuyện không gọi Văn Quyết. Ông Park cho biết luôn dành sự quan tâm cho thủ quân của câu lạc bộ Hà Nội nhưng có triết lý riêng. Số bàn thắng chỉ là một tiêu chí chọn tiền đạo chứ không phải là tất cả. Từ VFF cho đến huấn luyện viên Park Hang-seo đều lên tiếng về Văn Quyết. Có lẽ câu chuyện nên dừng lại ở đây để tuyển Việt Nam tập trung cho chiến dịch vòng loại World Cup. Vì tiếng nói dư luận ít nhiều sẽ ảnh hưởng đến ông Park lẫn các cầu thủ Việt Nam, nhất là những người được chọn ở vị trí tiền đạo.